Chào các bạn, mình là Úc Tuyền. Ngày hôm nay mình sẽ làm món bánh pizza siêu ngon bằng chảo chống dính. Đầu tiên thì mình sẽ cần bột mì đa dụng. Bột mì này bạn có thể mua dễ dàng ở chợ hoặc là siêu thị, chỗ nào cũng bán nhé, rất là dễ tìm. Mình dùng 200g bột mì đa dụng và 5g men khô bánh mì. Khuấy đều lên. Thêm vào 2 muỗng dầu ăn. Sẽ tuyệt vời hơn nếu như mình dùng dầu ô liu. Và 2 muỗng mật ong. Các bạn có thể thay thế mật ong bằng đường nha. Thêm vào 130ml sữa tươi không đường. Các bạn có thể thay thế sữa tươi không đường bằng nước nha. Trộn đều lên. Mình sẽ dùng tay để nhào bột. Nhào cho tới khi bột không còn dính tay nữa là được rồi. Mất khoảng 15 phút nha các bạn. Mình thêm một chút xíu dầu ăn vào trong thau. Dùng bột tráng đều dầu ăn xung quanh thau. Và mình sẽ thoa đều dầu ăn lên trên bột. Dùng màng bọc thực phẩm đậy kín lại. Và mình sẽ ủ bột trong vòng 60 phút. Mình dùng một cây tăm làm thủng 3 lỗ. Bây giờ mình sẽ ủ bột nha. Trong khi ủ bột thì mình sẽ làm sốt cà chua. Cà chua mình sẽ chọn những quả đỏ nhất, ngon nhất và mình chẻ thành hình dấu cộng. Sau đó nấu một nồi nước sôi, tắt bếp. Rồi mình sẽ thả những quả cà chua vào. Mình sẽ đậy nắp lại và ngâm trong vòng 5 phút nha. Trong khi ngâm cà chua thì mình sẽ cắt hành tây. Hành tây mình cắt lát nhỏ ra. Lát nữa mình sẽ xào chung với cà chua đó. Cà chua sau khi ngâm được 5 phút vớt ra để nguội. Các bạn nhìn nè, những cái vỏ nó đã bong ra và bây giờ mình lột ra rất là dễ dàng luôn. Mình sẽ bóc vỏ hết những quả cà chua này nha. Mình chẻ cà chua ra. Sau đó mình sẽ dùng mũi dao và lấy hết những cái hạt ở trong quả cà chua ra. Mình không sử dụng hạt nha. Phi hành tỏi cho thơm và mình sẽ cho hành tây và cà chua vào. Sau đó mình xào chín.
Sau khi đã xào chín, mình để nguội. Bây giờ mình sẽ bỏ vào máy xay và mình xay nhuyễn ra. Sau khi xay nhuyễn, mình sẽ cho hỗn hợp vào lại trong chảo. Đặt chảo lên bếp và mình sẽ nấu. Mình nêm vào đây 2 muỗng đường. Khuấy cho đều. Thêm vào một chút xíu muối ăn. Mình cho thêm một chút xíu tương cà đóng hộp để cho sốt cà chua của mình được đẹp hơn, lên màu tươi hơn nha. Mình nấu cho cà sệt lại một chút xíu là được rồi. Đây là những nguyên liệu để làm bánh pizza. Mình có lạp xưởng nè, thêm xúc xích, mình sẽ cắt nhỏ xúc xích ra. Tôm mình luộc chín và bóc vỏ, mình sẽ cắt nhỏ ra. Ngoài những nguyên liệu trên thì các bạn có thể dùng thêm thịt bò hoặc là mực hoặc là thịt nguội, dăm bông nha. Bất cứ những gì mà ăn được thì mình đều có thể dùng làm pizza. Ngoài ra mình còn sử dụng thêm ớt chuông cho bánh pizza được đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ chiên sơ qua lạp xưởng. Sau khi lạp xưởng chín, mình sẽ vớt hết lạp xưởng ra và mình sẽ dùng cái chảo đó để mà mình xào hành tây và ớt chuông. Những thực phẩm nào mà ra nước á, thì mình nên xào sơ qua để tránh tình trạng khi mình làm bánh thì thực phẩm sẽ tiết ra nước làm ướt bánh nha. Đây là bột, mình đã ủ được 1 giờ rồi. Các bạn thấy bột đã nở ra gấp đôi rồi, hơn gấp đôi luôn. Mình lấy bột ra và nhào sơ lại. Sau đó mình sẽ chia khối bột này ra làm 2. Ở đây mình dùng bột này để làm 2 chiếc bánh pizza nha. Và mình nhào lại. Bây giờ mình sẽ đặt khối bột này vào trong thau. Mình đậy lại và mình sẽ ủ thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút mình sẽ lấy bột ra và dùng cây cán bột, mình cán mỏng ra. Bột đã ủ đủ giờ thì bột sẽ rất là mềm và mình tạo hình sẽ rất là dễ nha. Mình dùng cây cán bột đặt lên trên và lăn bột theo cây. Bây giờ thì mình đặt bột vào trong chảo. Sẽ rất dễ dàng để cho mình di chuyển một khối bột vào trong chảo. Sửa cho ngay lại. Mình dùng một cái nĩa và tạo những lỗ ở trên phần bánh. Bây giờ mình sẽ đặt lên bếp, đậy nắp lại. Mình đun ở lửa nhỏ, thịt nhỏ, từ 3 đến 5 phút nha. Khi mà bánh đã chín một mặt rồi thì mình sẽ nhắm coi đã vàng chưa. Nếu như bánh vàng rồi thì mình sẽ lật lại. Bây giờ mình tắt bếp và mình sẽ cho phần sốt cà chua lên.
Thêm một ít phô mai sợi. Ở đây mình dùng phô mai chuyên dùng để làm bánh pizza nha. Sau đó mình cho những loại thực phẩm như là lạp xưởng, tôm, xúc xích, hoặc là mình dùng thêm thịt bò, cua, mực, thịt nguội, dăm bông. Những gì mà mình có thể làm thì mình sẽ cho lên. Cuối cùng thì mình cho ít chuông và hành tây lên để cho bánh của mình thêm màu sắc đẹp hơn. Và mình phủ lên trên cùng một lớp phô mai. Bây giờ mình sẽ đậy nắp, bật bếp lên và mình sẽ nấu lửa nhỏ nhất cho tới khi phô mai tan chảy ra. Phô mai tan chảy như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ mang bánh ra đĩa nha. Bánh sau khi đã nướng bằng chảo, mình cắt bánh ra. Nhìn rất là hấp dẫn các bạn ơi. Bây giờ mình thưởng thức thôi. Wow, nhìn phô mai nè, rất là ngon. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Bạn thích video của mình, hãy bấm theo dõi mình nha. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. Bye bye.